Tới công chuyện luôn, người yêu của thằng Linh bất ngờ cắt tiếng ca giọng cổ, song ca cùng với Lê Thanh TV nha. Hát hay lắm nghe, hát hay hơn Suka luôn. Hát từ dòng sông quê em mà hát mà quẹo qua chợ mới luôn. Xin mời cả nhà vô xem nha. Em là bài ca bất tần, trung dũng kiên cường, đánh giặc con dân. Qua giam cổ đông. Giam cổ đông. Hãy giam cổ thật xuyên vào trong một tối, để rạng sáng ngày mai đưa Thiên Kiều về Mông Cổ. Không, em không về Mông Cổ. À khắc Thiên Kiều, nếu em không về Mông Cổ thì tên Mã Phu này phải chịu cực hình kinh khiếp nhất. Không, cổ thật xuyên. Nếu tiểu thơ còn thương xót cuộc đời tên nô lệ thì xin tiểu thơ hãy về lại với quê. Ở lại nơi đây càng thêm khổ, tôi không còn lại gì tất cả. Tôi chiến bại rồi đành chịu bỏ tay thôi. Này khó vô quá à. Để đứa ta về lại quê hương nè. Về lại quê hương. Ôi khó vô được vô. Các cắn ông ca bài này rồi đó. Cái bài à. Cái bài này à. Chào mới đi. Không phải, không, em xin đưa anh về. Đó. Mà ca nhạc có ca cổ không? Không, ca cái nhạc không mà không có cổ. Thôi vòng vòng trong quê em đi. Cũng như vậy. Vòng trong quê em đi. Được không? Cái vòng trong của em được không? Cho không không cảm thấy được. Cái trường có hồi. Chiếc xuồng nhỏ. Chiếc xuồng nhỏ là gì? Rồi lọt đâu? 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 Lọt Vũ hồi đọc một đêm vòng vòng quê em mà cái chợ gì trời. Nè đừng có chút chích. Trời ơi vòng vòng quê em mà cái chợ gì mới chi. Quay luôn nè, vòng vòng quê em mà hút cái chợ. Làm lại đây. Đây này nói lại. Đây này. Làm lại nha. Đây chiếc xuồng nhỏ đem về xuống nhỏ mà. À chiếc xuồng nhỏ là vòng vòng quê em, hồi nãy nó hút rồi cái chợ. Rồi làm lại. Rồi làm lại nha. Rồi làm lại rồi. Vô ngang này vô thiệt nè. Vô thiệt đó. Nãy là sai rồi, vậy vô thiệt nè. Sai vô thiệt nè, tiếng chùm nhỏ nha. Biết rồi. Thôi hoài. Rồi làm lại. Chiếc xuồng nhỏ đưa anh về xuống nhỏ. Trời ơi. Hay quá. Chiếc xuồng nhỏ đưa anh về xuống nhỏ. Hay quá. Dòng sông quê em đẹp ánh trăng ngà, nghe câu hát xa xa lòng anh chẳng nhớ. Ơi vàng cỏ đông. Trời đất ơi. Hỡi dòng sông cái cưng nó xanh biếm biếm đổi dạng thay dòng. Bác đi rồi nay đuổi mỹ sâm lăng, dắt đi đời giặc sông càng xanh trong. Dắt đi đời giặc sông càng xanh trong. Ồ, hay quá. Vô. Từ buổi quen nhau anh thường kể cho em nghe chuyện màu xanh trên dòng sông giam cò. Kỷ niệm quê hương hay tình em đó, rồi năm tháng xa nhau như con sóng nhỏ trong.
lòng. Dòng nước trong xanh soi ánh trăng rằm. Mấy năm sống cùng ta qua giang hồ là bấy nhiêu lần người cứ chờ trông. Hay quá. Màu không được. Xanh quê hương lớn lan trong bơm gầm pháo dồi. Nắng dài mưa dầm có tình mẹ chắc chi. Dòng sông tôi yêu chở đầy nhung nhớ. Đây này mấy anh đừng có cười tôi ra. Hát cải lương mà tưởng đâu tấu hài không à. Tiểu xíu. Đang dạo hả? Đang dạo hả? Đang dạo nhà. Tới Mỹ Chi nè, Mỹ Chi hay nè. Mỹ Chi nó quẹo qua trời mất. Nó mất cười. Gặp tỏi thương nha, nhớ nha. Nhìn vô đây nè. Chắc cái bài chợ mới là bài thuộc lòng của cổ gì đó nghe. Chút xíu hát chợ mới sao? Dường sống nâng đôi ánh trăng gầm. Mấy năm không cùng ta qua giang hồ. Giờ phải chịu. Đông An ơi, Chung Thủy đợi chờ. Đông An ơi, Chung Thủy đợi chờ. Nhất mà. Quê em là bài ca Bát Tần, trung dũng kiên cường đánh giặc con dân. Qua dàm cỏ đông. Dàm cỏ đông em tình em gái nhỏ. Đúng. Vẫn ở bên anh không có từ bao giờ. Mắc mắc đau thương. Mắc mắc đau thương càng đau giọng mang. Cái mắng đừng nồng hơn ngã tình em. Ồ hay. Ồ hay đúng không? Quá hay. Đúng khúc cuối nha. Rồi vô con khổ cuối này đúng nè. Chuẩn bị vô con khổ. Cái anh cầm máy quay quay cho nó thấy hai đứa luôn coi. Thấy rồi, thấy rồi. Gió tình ta say ước mơ bấy lâu mong chờ. Ánh trăng đôi bờ người đi thương nhớ nhớ quê hương hỉ chung nhưng dẹn tình ta say. Dòng sông quê em hay dòng sữa mẹ hiền chở che bơm đàn nuôi đàn con yêu tháng năm. Ủa, vô nè chuẩn bị đi chuẩn bị nè. Khỏi quẹo cua luôn. Hàng dưới nước hàng. Nước lung linh cho mình. Thường đánh thường đèn. Hàng hướng đi mấy mùa trời đời thời gian ơi chở nổi mây trong bờ. Đồ khử rồi. Thương cú gì? Tình quê hương. Tình quê hương không thủy đợi chờ. Nơi chưa đến chưa quen mà sao thấy nhớ miền Hạ bây giờ chắc vui lắm phải không chi. Tiếng hát đêm đêm. Tiếng hát đêm đêm đàn em nhỏ bé. Giờ bên anh không có từ bao giờ. Trong con này làm ngoại trời. Rồi. Hay quá mấy chị ơi. Thuộc thuộc nó thuộc có 5-6 chữ là tết của luôn rồi. Nói chung là gài mình ca giọng cổ giống như tấu hài khán giả ơi. Vui vẻ là chính nha. Ừ. Giờ hỏi khán giả thấy em nó hay không? Khán giả hay ơi. Không hay giả. Hay, hay. Ờ nó hay. Hay dữ lắm á. Ông nãy giờ là em mới hát hay mà cái bỏ chui không. Ừ.
không Mỹ Châu Mỹ Mỹ Châu chứ phải Mỹ Chui nó lộn nè. Anh sẽ giữ cho quê em màu xanh trên dòng sông Dằm Cỏ, giữ em đềm kỷ niệm tuổi thơ. Giữ cho Long An, giữ cho Long An bài ca thương nhớ. Khó quá à. Còn mà nổi mà cá luôn đi, còn xíu nữa hết rồi. Nghe tiếng em ca trên dòng sông dài con, lòng lặng lặng như giấc mộng ban đầu ở tầng sông Hồng. Em có biết quê hương anh cũng có dòng sông, anh ấy ngồi những lòng tha thiết. Dàm cỏ đông ơi, dàm cỏ đông, dàm cỏ đông ơi, dàm cỏ đông. Rồi bây giờ chào khán giả đi. Mấy chi là ca cái bài cuộc là nãy nó rước tình dữ vườn đó. Rồi bây giờ mình chào khán giả đi, mình chào khán giả này đi rồi mình ca bài sau. Dạ hát cái bài sao á, chào khán giả. Khán giả thấy em hát hay không? Nói đi. Dạ khán giả thấy em hay không? Hay, hay, hay. 10 điểm. Hay. Em hát cả lương giống như Tấu Hài á.